Xin chào anh em. Tiếp theo cái buổi hôm trước, mình đã chia sẻ với anh em việc biên tập video trên cái phần mềm CapCut từ A tới Z. Thì nay mình sẽ tiếp tục chia sẻ với anh em một số cái thủ thuật về thứ nhất là sử dụng mặt nạ mask, rồi sử dụng keyframe, sử dụng các cái hiệu ứng là làm mờ và sử dụng hiệu ứng motion tracking, tức là đeo bám đối tượng đang chuyển động trong video. Và sau đây anh em xem cái clip mà để giới thiệu mà mình đã chuẩn bị. Mình xin giới thiệu anh em, đây là clip gốc. Anh em nhìn thấy là đoàn tàu là chạy ngang toàn bộ, chạy suốt hết màn hình. Và tiếp đó là mình sử dụng thủ thuật, sử dụng cái thuộc tính mask để làm cho cái đoàn tàu này biến mất ngay tại vị trí cột đèn xanh, đèn đỏ. Và tiếp theo là mình dùng thủ thuật là thuộc tính về mask và hiệu ứng làm mờ để mục đích là che các cái đối tượng như là mặt đang chuyển động trong cái clip như trên màn hình anh em đang xem. Và cuối cùng là mình cũng sử dụng cái thủ thuật về đeo bám, tức là motion tracking, làm cho một sticker hay một văn bản bám theo cái đối tượng chuyển động. Ở đây đối tượng chuyển động là máy bay trực thăng, anh em có thể nhìn thấy. Ok, bây giờ ta bắt tay vào xử lý. Thì ta khởi động cái phần mềm CapCut lên. Chúng ta tạo dự án mới. Ok, đầu tiên chúng ta nhập các nguồn video vào. Ta mở thư mục lên, chọn 3 clip video. Chúng ta mở để nhập vào dự án. Ok. Mình sẽ giới thiệu với anh em cái thủ thuật đầu tiên làm đoàn tàu biến mất sau cái cột đèn xanh đèn đỏ. Chúng ta bắt đầu kéo clip xuống timeline. Chúng ta chọn clip, chúng ta nhân đôi clip bằng cách Ctrl C và Ctrl V. Ok. Đoạn clip bên dưới này chúng ta sẽ lấy cái hình nền. Lấy cái hình nền. Đây cái hình nền này nó hình nền tĩnh. Chúng ta lấy hình nền, không bỏ hết các phần mà chuyển động của đoàn tàu đi. Tôi sẽ chọn vào, đưa kim về đầu tiên. Đấy, cái đoạn đầu tiên này, cái timeline đầu tiên này thì đoàn tàu chưa xuất hiện. Chúng ta có thể lấy hình ở đây. Thì chúng ta chọn vào clip và đưa kim về vị trí không có đoàn tàu. Chúng ta bấm vào nút dừng hình trên thanh timeline để lấy hình ảnh. Ok, như vậy cái đoạn 3 giây đầu tiên này chúng ta không có bị vướng đoàn tàu xuất hiện. Ok rồi. Còn cái đoạn sau này chúng ta sẽ bỏ đi. Chúng ta đưa clip ở lớp bên trên, đưa vào đây. Sau đó kéo layer bên dưới cho nó bằng nhau. Ok. Đấy, nhiệm vụ bây giờ như vậy là cái layer trên sẽ đè lên layer dưới. Bây giờ nhiệm vụ của mình là sẽ che một phần của cái layer trên là xong. Để che chúng ta bấm vào đối tượng video, chúng ta chọn vào mặt nạ. Ok. Phần thuộc tính mặt nạ thì có 6 loại, thì để che một phần thì chúng ta dùng cái đầu tiên là cái tách ở đây là split. Có 6 cái hình thù để che cái phần mặt nạ. Thì mặc định mặt nạ sẽ che là tất cả những cái hình bên trong. Đấy, tất cả những bên trong, ví dụ bên trong mặt nạ mặc định là sẽ che ở trong. Còn là muốn chúng ta che ở bên ngoài, chúng ta sẽ bấm vào nút đảo ngược ở đây. Đấy, nhưng ở đây ta dùng cái đầu tiên là cái tách. Đấy, ok. Tức là tách màn hình nha, chia màn hình nha. Đấy, chúng ta chia đứng thì ta bấm vào nút xoay đây, tôi xoay lên, xoay đứng lên. Ok. Và chúng ta sẽ di chuyển vị trí. Đấy. Từ bên tay trái này chúng ta để ý này, có dấu xoay này là đoàn tàu sẽ bị biến mất ở trong cái phần đi vào ô này. Tức là đây là cái ô màu đen là bị thủng.
mất luôn. Khi đó là cái lớp bên dưới nó sẽ chiếm vào. Đấy. Ok, bây giờ chúng ta thế thôi, thế là xong, chúng ta bắt đầu thử. Ok, thế là xong cái thuộc tính đầu tiên. Chúng ta đã nhìn thấy chưa? Đoàn tàu đã mất ngay sau vị trí của đèn xanh đèn đỏ. Ok, như vậy chúng ta đã làm được cái thủ thuật đầu tiên, dùng cái mặt nạ mask, mặt nạ mask ở đây là làm biến mất cái đoàn tàu khỏi một phần của cái màn hình. Ok, tiếp theo mình sẽ giới thiệu với anh em là dùng cái thuộc tính như là mặt nạ này và cái hiệu ứng để mà che cái đối tượng hoặc là một người đang chuyển động trong video. Để làm được, chúng ta sẽ kéo đây, chúng ta sẽ kéo clip, chúng ta cần che mặt cô gái này đi. Để che mặt cô gái này chúng ta cũng nhân bản, cũng làm 2 layer nha. Ok, bây giờ ta sẽ làm mờ. Bước 1 là ta sẽ làm mờ toàn bộ cái lớp layer bên dưới này này. Làm mờ bằng cái hiệu ứng mờ. Để lấy hiệu ứng mờ thì ta vào tab hiệu ứng và phần len, ta tìm đến phần mờ nhá, hiệu ứng mờ đây, hiệu ứng mờ đây, kéo xuống. Ok, hiện nay chúng ta không kéo xuống dưới, tức là bây giờ phần mềm không cho chúng ta kéo các lớp tự do. Để làm được cái việc di chuyển các lớp này tự do trong thanh timeline thì chúng ta vào sẽ như sau. Chúng ta bấm ra ngoài, tôi chọn vào chỉnh sửa, tôi đã bật ở đây, tự do đặt lớp phủ. Đấy, chúng ta bấm vào chỉnh sửa, chúng ta bấm đây, tự do đặt lớp phủ. Ok, tôi bật lên, lưu. Ok, đấy, bây giờ chúng ta có thể tự do đặt được. Đấy. Ok, như vậy chúng ta có thể tự do đặt được các lớp xen kẽ nhau. Chúng ta kéo hết mờ đây. Ok, để nhìn rõ ta tạm thời tắt cái layer trên cùng đi. Đấy, khi mà ta đặt cái lớp layer mờ vào đây thì chúng ta sẽ nhìn thấy lớp dưới đã bị mờ đi. Thế để hiện ra các phần mình không che mờ đi thì chúng ta sẽ bật cái lớp ở bên trên cùng này lên. Đấy. Và sử dụng đến tính năng mask. Mask. Ví dụ chúng ta mask hình tròn này chẳng hạn. Vì mặt người, chúng ta che mặt người có dạng hình tròn, hình elip, chúng ta dụng vào đây. Đấy. Ta di chuyển về đầu clip lên để di chuyển. Đó. Đấy, mặc định thì là cái phần mask này nó sẽ che cái phần bên ngoài, tức là bỏ hết cái phần bên ngoài của cái hình mask. Thế để mà che phần trong thì để hiện bên ngoài thì chúng ta bấm vào nút đảo ngược ở đây. Đấy, tí nữa chúng ta sẽ đảo ngược sau. Ok, vì tôi muốn để cái vị trí này chúng ta nhìn rõ cái mặt, và vì cái mặt di chuyển thì chúng ta cần phải di chuyển cái mask này theo, thì chúng ta phải sử dụng đến cái thuộc tính là keyframe, thêm khung hình chính ở đây. Đấy. Thì nó theo vị trí thì chúng ta sẽ bấm vào đây keyframe, tạo keyframe ở đây.
Đấy, chúng ta di chuyển đi theo một người. Đấy, tại vị trí này ta thấy mặt nó di chuyển, chúng ta phải di chuyển theo. Để cố định vị trí thì chúng ta lại bấm keyframe. Tiếp theo chúng ta lại di chuyển mặt nạ theo vị trí mặt cô gái, bấm keyframe. Đoạn này điều chỉnh cái vị trí mặt nạ mask theo cái mặt của cô gái thì sử dụng cái tính năng keyframe. Thì mình sẽ tua cái đoạn này để giảm bớt cái thời gian anh em xem video. Ok, ta kiểm tra lại các vị trí keyframe, các vị trí mặt nạ, xem là đã di chuyển theo đúng cái vị trí cần che mong muốn chưa. Ok, như vậy đã được rồi. Thì bây giờ để mà che cái vùng mặt, hở cái vùng ngoài thì chúng ta bấm bằng cái nút reverse ở đây, đảo ngược. Ok, đấy, như vậy là bên ngoài chúng ta nhìn thấy, bên ngoài cái mask chúng ta nhìn thấy, và bên trong chúng ta chỉ nhìn thấy cái lớp bên dưới thôi. Ok, nào bây giờ chúng ta xem thử. Ok, tuyệt vời. Như vậy mình đã làm được là che cái bóng mờ cho mặt cô gái trong cái clip này. Ok, bây giờ mình chuyển sang cái thủ thuật thứ ba, là mình sử dụng cái tính năng đeo bám của cái đối tượng là nhãn dán và văn bản, bám theo cái đối tượng chuyển động. Để làm ví dụ thì tôi sử dụng cái clip máy bay trực thăng đang bay. Thì chúng ta thêm nhãn dán. Đây, ta sử dụng nhãn dán này đây. Ok. Kéo nhãn hãng, kéo timeline cho hết thời gian. Rồi chọn nhãn dán này, chọn hiệu ứng đang bám này, thay đổi kích thước này, thay đổi kích thước của nhãn dán này, chọn vào hiệu ứng đang bám này, chọn vào đang bám này, cho chọn cả hai này. Đấy, sau đó chúng ta di chuyển cái vị trí vàng này. Đấy, chúng ta chuyển sang hình tròn được. Đấy, đây hình vuông, hình tròn, chúng ta di chuyển. Đây, chúng ta rồi di chuyển vị trí cần đeo bám, tức là motion checking. Đấy, tức là bây giờ cái nhãn dán này, hình này của mình sẽ đi theo cái máy bay. Thì ok, mình đã chọn được mục tiêu thì chúng ta bấm vào nút bắt đầu để phần mềm tính toán việc di chuyển. Đây chúng ta chọn theo mặc định là hướng là theo cả hai này, thay đổi tỷ lệ theo đeo bám này và khoảng cách theo dõi theo này. Và bấm vào nút bắt đầu, phần mềm tính toán việc đeo bám motion checking. Ok, phần mềm đang tính toán. Ok, như vậy là phần mềm đã tính toán việc đeo bám xong cho sticker. Bây giờ tương tự chúng ta cũng có thể là làm cho văn bản là đeo bám theo cái đối tượng chuyển động. Ta vào text, chúng ta cũng kéo văn bản xuống. Ok, bật hết. Ok, 12 chẳng hạn. Thuộc tính đây. Ok, chúng ta được đây là ok. Đối với text thì chúng ta cũng có thuộc tính về đeo bám, đang bám. Ta bấm đây, bấm vào đang bám này. Ok, nó đã nhận được. Ta vị trí. Ok, ok.
Cứ tăng cái chữ lên chút. Ok, vào đeo bám. Để bắt đầu trong cũng bấm vào nút bắt đầu để phần mềm tính toán việc đeo bám motion tracking. Chúng ta chờ thời gian một lát. Ok, bây giờ ta kiểm tra lại kết quả. Ok, như vậy tuyệt vời. Như vậy tính năng motion tracking và đeo bám của phần mềm rất tốt. Quá tuyệt vời anh em ạ. Tuy nhiên là một số cái tình huống khó thì phần mềm cũng chưa thực hiện được chính xác, thì anh em cũng lưu ý. Ok, như vậy mình đã giới thiệu với anh em các cái thủ thuật về sử dụng mặt nạ mask, sử dụng keyframe, cũng như sử dụng tính năng đeo bám, motion tracking, để anh em có thể biến đoàn tàu biến mất này, làm cho đoàn tàu biến mất như vừa nãy này. Hai nữa, che mặt các đối tượng chuyển động như là mặt hình người hay là đối tượng mình cần che. Đấy, thứ ba nữa là làm cho văn bản hay là cái sticker có thể đeo bám các cái đối tượng chuyển động. Và hôm nay video của mình cũng xin được tạm dừng ở đây. Thì anh em ủng hộ hãy đăng ký kênh cũng như bấm like và bấm nút chuông để nhận các cái video thông báo về video mới nhất. Và hôm nay mình cũng xin cảm ơn anh em. Xin chào tạm biệt anh em. Hẹn gặp anh em ở các video lần sau.